Xin chào mọi người, chào mừng mọi người đến một tập khác của MAD. MAD nghĩa là Marketing, Advertising và Design. Hôm nay Tuân có một khách mời rất thân với Tuân là Huỳnh Vĩnh Sơn. Anh ta là một người làm trong ngành sáng tạo cũng là được mười mấy năm rồi, và ngoài ra cũng là tác giả của những cuốn sách. Thì bây giờ Tuân sẽ để cho Sơn nói một chút về Sơn. Chào mọi người, chào anh Tuân. Rất là vui vì hôm nay được đến tham gia vô podcast MAD của mình. Mình tên là Huỳnh Vĩnh Sơn, như vậy nickname của mình là Sói Ăn Chay. Thì tính đến Tết này á, là mình đã ở trong ngành quảng cáo được tròn 12 năm rồi, một con giáp rồi. Thì bên cạnh quảng cáo thì Sơn cũng làm một số cái dự án cá nhân, và mọi người biết nhiều nhất với những cái tác phẩm sách kiểu vậy, ví dụ như là ý tưởng này của chúng mình 90, 20, 30, và gần đây nhất là quyển Ê có khi nào. Vậy. Tóm lại là mình là dân viết cho quảng cáo, và khi rảnh thì mình viết về quảng cáo. Khi mà Sơn giới thiệu mình với một người khác đi, thì Sơn sẽ dùng cái cụm từ gì để tự diễn tả bản thân? Thường thì mình sẽ thích nói là mình làm ngành quảng cáo, và nếu hỏi cụ thể hơn thì nói là mình làm creative, mình là dân sáng tạo trong ngành truyền thông. Sơn, chắc mọi người ở nhà không biết là Sơn với Tuân bắt đầu sự nghiệp chung với nhau ở cùng công ty, cùng vị trí. Đó là intern copywriter ở Lô 12 năm trước. Và từ đó cho đến hôm nay, hai đứa mình kiểu đi hai cái con đường mà nó khá là khác nhau. Nó đi song song nhưng mà nó cũng khá khác nhau. Thì Sơn nghĩ sao về cái việc đó, là cái điểm xuất phát là the same, là copywriter, nhưng mà thường là họ sẽ ở cái công ty đó và họ lên làm CD ở công ty đó đi. Với hai cái con đường mà mình đi á, thì Sơn thấy nó có hơn thua, hay là nó có cái gì interesting để kể cho mấy bạn ở nhà không? Thỉnh thoảng á, kiểu vậy, khi mà nhiều khi Sơn gõ cái email đi, cái vô tình nó có chữ LO vậy đó, chẳng hạn như vậy á, thì nó sẽ ra một cái suggestion đưa mail là Law and Partner. Lúc đó thấy kỷ niệm ùa về nha. Như vậy, nói chung là bản thân Sơn thấy rất mừng là vì cách đây 12 năm mình bước vào Law. Nó là cái nơi mà Sơn làm cái mẫu quảng cáo đầu tiên, gặp anh Tuân, gặp rất nhiều người, và gặp những người mà họ truyền cảm hứng cho mình tới bây giờ luôn. Như vậy thì trở lại thời đó đi, hồi đó lúc mà được hay tin là mình được làm copywriter tại Law and Partner, thấy rất là tự hào, mình vui khủng khiếp. Lúc đó trong đầu mình có những cái suy nghĩ là sau này mình sẽ lên rồi mình sẽ làm CD dĩ nhiên rồi ở trong ngay công ty đó, hoặc là trong những cái tập đoàn khác chẳng hạn như vậy. Rồi thì thế mà cuối cùng không ngờ ha, như vậy. Thế là đâu đó Sơn làm agency thì 8 năm. Đó. Thì tới bây giờ, từ 8 năm đó tới năm thứ 12 này thì đã tách ra làm riêng được thêm 4 năm nữa rồi, tổng cộng là 12 năm. Thì Sơn không hề ngờ được là cái ước mơ ngày xưa Sơn thấy nó vẫn dễ thương nha, như vậy đó. Nhưng bây giờ Sơn thấy là cái điều mà nhìn lại thấy Sơn đi một con đường và anh Tuân đi một con đường á, Sơn thấy rất là vui. Chứng tỏ là gì? Càng lúc landscape trong ngành mình càng đa dạng. Ngày xưa thì mình phải leo lên những cái vị trí top trong một cái organization như vậy, còn bây giờ thì không. Nhưng mà Sơn thì làm độc lập, làm những cái scope, những cái mảng công việc mà Sơn thích trong quảng cáo. Cụ thể là Sơn đang làm nhiều về copywriting. Đó, còn bản thân phía anh Tuân đúng là cũng mở ra công ty riêng làm về sáng tạo, nhưng mà nó nằm trong một cái ngạch nào đó mà anh Tuân thích, F&B chẳng hạn như vậy. Đó thì Sơn thấy là wow, thì ra là ngày xưa thì ước mơ của mình đơn giản, còn bây giờ thì thực tế thì mọi thứ nó đa dạng và rộng mở hơn rất là nhiều, và mỗi người sẽ ôm một cái vùng trời của mình đó, rất là vui. Hồi nãy giờ thì mình đã nói với nhau về ba cái đường đi, phải không? Nhưng mà thực ra rất nhiều đường đi khác. Thì những cái đường đi nào nữa là Sơn thấy là có thể là một cái đường đi potential cho một bạn copywriter trẻ giống như mình hồi xưa? Ok, rồi. Thì bây giờ mình sẽ bỏ qua con đường cơ bản, có nghĩa là làm thời gian, nếu không muốn làm CD thì mình sẽ ra mở công ty riêng nha. Tại cái đó cũng khá là cơ bản rồi. Rồi, bản thân Sơn thấy hiện nay thì khi mà tích lũy đủ kinh nghiệm thì mình hoàn toàn có thể thử sức trong một cái mảng Sơn thấy rất là thử thách như vậy, vừa ngọt ngào cũng vừa chua. Đó là mảng phim. Đúng không nào? Đó, trong ngành hiện nay cũng có khá một số copywriter họ đang thử sức với phim. Một số người quay lại, nhưng có một số người họ vẫn tiếp tục làm luôn, và họ thấy rất là tuyệt vời. Vậy. Rồi là một mảng thứ hai nữa là bên phía xuất bản. Bằng sách có nghĩa là gì? Họ có thể tham gia vô biên tập nè,
hoặc có thể là tập trung vô viết những cuốn sách cho riêng mình luôn. Kiểu như Sơn á, thật ra là Sơn cũng còn 5 năm, nghĩa là vừa làm quảng cáo vừa làm một chút bên phía sáng tác, nhưng một số bạn có thể đi hướng sáng tác luôn. Rồi. Ngoài ra thì đó, có một mảng nữa cực kỳ lớn luôn, đó là cái việc mà nôm na nha, gọi chung hết là làm content. Content là làm sao? Ví dụ có một số bạn khi mà họ làm ở một vị trí lên tới middleweight thôi, không cần tới senior đâu. Thế là họ có thể tự tạo ra một cái brand, local brand của riêng mình, và họ viết cho cái brand của mình. Hoặc là gì? Họ có thể tham gia vô sự ra đời của một vài cái brand nhỏ, tạm gọi là startup đi, và họ dedicate, họ hết mình trong thế giới đó, họ viết content tập trung cho một cái base đó, chẳng hạn như vậy. Những cái việc như vậy nó đòi hỏi rất nhiều thời gian, và nếu mà chỉ coi đó là một cái job freelance nhỏ thì thường mình cũng không làm được gì nhiều lắm. Đó thì sơ sơ thôi là thấy rất là nhiều rồi. Đúng rồi. Thì bây giờ với những cái điểm đến đó nó rất là đa dạng, thì cái điểm xuất phát á, nó có nhất thiết phải là copywriter ở một agency không, hay là cái điểm xuất phát nó cũng đa dạng như cái điểm đến? Câu hỏi thì khó. Rồi là vậy nè. Câu hỏi của anh Tuấn nó khó ở chỗ nếu bây giờ Sơn trả lời liền á, dĩ nhiên là Sơn ước gì mọi người đều xuất phát từ một copywriter. Tại vì Sơn thấy á, bản thân cái việc của cái công việc của một copywriter nó sao ta, nó có nhiều cái thao tác mà nó sẽ giúp ích cho bạn nếu như bạn muốn tạo nên những thông điệp hay nội dung hay, hay thậm chí là nó rèn luyện luôn cách nghĩ của mình. Sơn ví dụ một cái thôi nha. Từ xưa đến nay á, ví dụ như mình muốn viết một đoạn văn hay là một đoạn copy gì đó chẳng hạn như vậy, 100 chữ đi, thì thật ra á, mình phải viết 1000 chữ. Rồi sau đó mình sẽ siết cái lại, mình gọt giũa nó, thì khi đó mình sẽ ra 100 chữ hay. Có một số người họ thấy rằng chỗ đó tôi viết được 100 chữ đúng không? Tôi viết 100 chữ thì chắc chắn 100% nó dễ. Đúng rồi. Đó, thì cái thao tác mà rất nhiều những bạn writer khác đôi khi họ phải làm mấy năm họ mới nhận ra. Thì thật ra ngay từ ngày đầu tiên làm copywriter, Sơn viết một câu 10 chữ đã bị account nhắc rồi. Em ơi, chỗ này mình có 7 chữ thôi, cắt xuống vô mình. Đó, thì Sơn chỉ ví dụ một cái thao tác như vậy thôi là thấy. Đó, cho nên thật ra Sơn nghĩ rằng Sơn rất cảm ơn cái xuất điểm là một copywriter, và cũng hơn là xuất phát ở một cái môi trường thời đó tương đối là đầy đủ. Đó, nên mình Sơn thấy mình có căn bản tốt. Rồi, trở lại thực tế, Sơn thấy thời nay thì tất cả chúng ta, ai mà có niềm đam mê viết lách thì đều có thể xuất phát ngay cái điểm của mình. Thỉnh thoảng Sơn xem một vài cái page nó bán sản phẩm bình thường lắm mà viết thật là hay. Viết thật là hay luôn. Đó, và Sơn không biết là wow, Sơn luôn tự hỏi là vậy cái bạn writer đó, bạn đó có trẻ không? Hay là ở lứa mình, tại sao lại viết lại thú vị và tinh tế như vậy? Bạn đó đã đi qua những cái môi trường nào rồi? Sơn hay đặt câu hỏi như vậy. Đó, thì trở lại ha, thì Sơn cũng không dám nói rõ một cái điều gì cả. Như vậy, thời buổi này mọi người có thể đến từ bất kỳ đâu, nhưng Sơn nghĩ cái điều duy nhất giữ người ta lại đó là người ta phải yêu thích chữ nghĩa. Nếu không họ sẽ không có cảm giác với chữ nghĩa. Không có cảm giác thì họ sẽ không đi qua được những cái hardship, những cái khó khăn của nó. Tuân với Sơn quen nhau 12 năm. Thì Tuân đã quen Sơn từ cái thời mà Sơn không hút thuốc, không uống rượu uống bia, không có tattoo, không có hình xăm. Cho đến bây giờ Sơn đều đầy đủ ba cái đó hết, với có vài cái khác mình không nhắc nữa. Đúng rồi, không nhắc à. Thì trước khi lúc mà mình còn trẻ đi thì mình có một cái hình ảnh về những người làm sáng tạo, là kiểu ở quán cà phê hút thuốc, hình xăm này nọ, uống ly cà phê đen. Thì bây giờ Sơn đã trải qua cả hai cái đó rồi, thì Sơn thấy cái đó nó có thật không, hay là nó chỉ là một cái image mà người ta dựng lên thôi? Anh từng làm nhắc lại một thời nghi thơ. Rồi, bây giờ thì thật ra có thể khẳng định được rồi. Những cái hình ảnh là ok, dân sáng tạo là phải nhìn trong khác người nè, rồi hình xăm này người nè, rồi phải chê hàng một cái hàng nào đó. Sơn thấy người ta dựng lên thôi, mình có thể khẳng định như vậy. Rồi, Sơn thấy thế này nè, đối với những người nào mà đúng nghĩa là người sáng tạo, người creative thực thụ á, thật ra lúc nào họ cũng có đầy idea hết á. Họ không có đủ thời gian, năng lượng để làm thôi. Những người nào suốt ngày á nói rằng tôi phải khoác lên người mình cái này cái kia, những người nào nói rằng tôi nếu mà không có truck á tôi sẽ không sáng tạo được á, thật ra nó chỉ là một cái sự
bao biện thôi ha. Những người đó đối với Sơn nghĩ là hơi xoàng. Bản thân Sơn mà mình cũng từng gặp những người creative, họ rất là bản lĩnh, họ không đầu hàng nè, họ luôn luôn có sự can đảm và hướng tới cái gì đó mới. Họ trên người chẳng có hình xăm nào cả, họ có gia đình từ rất sớm, họ có những mối hệ đàng hoàng và lành mạnh đó, và khi mà họ nói ra cái ý của mình, khi họ present tất cả mọi thứ mình đều nể cả. Rồi tóm lại thì Sơn thấy không liên quan. Đúng rồi. Điều này. Thì ngoài cái việc mà Tuân với Sơn quen nhau từ cái lúc mà Sơn chưa có hình xăm, thì mình cũng làm việc dưới mấy anh CD chung với nhau. CD đây là giám đốc sáng tạo ha. Thì qua 12 năm đi thì Sơn đã tiếp cận với rất nhiều CD. Thì thể loại CD nào là Sơn thấy hiệu quả nhất? Thể loại CD nào là Sơn muốn trở thành hoặc là đang thể hiện? Và thể loại CD nào là Sơn thấy không hiệu quả? Sơn thấy CD tốt nhất là CD thích ID của Sơn. Nói đùa thôi. Rồi Sơn hay đùa. Rồi Sơn, cái người CD mà ảnh hưởng tới Sơn nhiều nhất và thậm chí tới bây giờ thỉnh thoảng Sơn lại hay nghĩ đến đó là CD của Sơn và Tuân là anh Daryl. Công nhận ha. Có nghĩa là Sơn hay nghĩ tới anh, và Sơn hay nghĩ là có khi nào là chỉ đơn giản là đó là CD đầu tiên của mình không? Nhưng Sơn nghĩ cũng không chỉ đơn giản như vậy. Sơn thấy và hiện nay đi, khi mà Sơn lead, Sơn dẫn dắt team của Sơn luôn cố gắng trở thành một cái type kiểu CD giống Daryl. Nghĩa là sao? Có nghĩa là Sơn luôn hướng tới là cố gắng cho những cái người, cho team member của mình những người làm cùng với mình họ được kéo giãn ra, tạm gọi là exposure. Lúc đó tôi nhớ Daryl là người hướng mình tới những cái những cái work rất là tốt của nước ngoài nè, hướng mình tới art, hướng mình tới cái việc là khi mình present với khách hàng, bring something to the table. Sơn vẫn nhớ tới bây giờ và Sơn vẫn làm tới bây giờ. Như vậy không phải lúc nào Sơn cũng mang slide. Có những hôm Sơn để laptop ở nhà luôn. Sơn ghi copy của mình trên những cái medium khác, những cái nơi khác mà nó phù hợp với ID, Sơn mang tới. Khách hàng rất là thích. Vì như vậy, và những lúc đó Sơn rất là cảm ơn như vậy. Thì tóm lại câu trả lời CD mà Sơn thích nhất là người CD họ luôn cố gắng giúp cho đồng đội của mình nhìn ra bức tranh lớn hơn, nhận ra rằng họ nhỏ bé như thế nào để luôn luôn phát triển mình ra hơn. Đó thì Sơn nghĩ đó là điều quý nhất, vì để làm được điều đó cái người CD họ phải selfless, có nghĩa là họ phải biết nghĩ tới người khác, và chuyện đó rất là khó, nhất là trong cái guồng quay quá vội vã của ngành mình. Còn cái thể loại CD mà Sơn không thích hay là thấy không hiệu quả và đã từng làm việc qua thì như thế nào? Rồi cái kiểu mà Sơn thấy ngại nhất ha, mình gọi là ngại đi. Rồi đó là những anh chị, những bạn creative leader, họ không tin vô cái gọi là lý thuyết. Rồi là vậy nè. Sơn thấy trong ngành marcom của mình marketing communication của mình có một cái Sơn không thích lắm, đó là bà con hay tôn sùng cái gọi là thực chiến, real experience, tất cả mọi thứ. Rồi chuyện đó không có gì sai, đúng không nào? Experience tốt mà, mình cần cái đó mà. Đó, nhưng mà gần như mọi người thờ ơ hết với tất cả những thể loại lý thuyết. Có nghĩa là ok, tôi không cần phải nghiên cứu, tôi không cần phải đi học một cái gì khác, tôi không cần phải đọc thêm một cuốn sách gì khác, đúng không nào? Đó thì những cái bạn creative leader đó lúc nào cũng vậy đó, họ luôn cho rằng cái kinh nghiệm của họ là đủ rồi. Cho nên khi mọi người đến share idea, đến em có ý này, ý kia mới nè, cái nào mà nằm ngoài cái vòng suy nghĩ của họ thì lập tức là họ bác liền. Và thường họ sẽ đưa những cái feedback kiểu như là em không biết đâu, anh đã đi qua rồi, hoặc là gì, chị đã làm 4 năm về sữa rồi nên về sữa mẹ chị biết, cái category này chị nắm, cuối cùng rớt cái bên chuyện nó thua. Đúng nào? Đó, hoặc là gì, trời ơi anh chị đã làm bia gần 10 năm rồi, bia nó phải vậy nè. Không, khách hàng đang tìm cái gì đó mới khác, thế là cái đợt đó cũng rớt luôn. Đúng nào? Đó, và những cái feedback như vậy nó không giúp cho những người làm cùng mình được phát triển, và họ chỉ thấy là ủa sao tôi ngồi với CD, sao hơi giống tôi ngồi với client. Đúng nào? Đó thì thấy là càng làm càng tù túng,
những cái bạn đó thường là những bạn họ rất giỏi xoay sở, cho nên họ chỉ tập trung vô việc là gì, khách hàng nói làm sao tôi xử lý đúng cái đó thôi, chứ họ không có nghĩ tới việc là đâu là cái làm tốt nhất, tốt hơn, sáng tạo hơn. Như vậy nên cái sự đối phó nó lặp đi lặp lại hoài, và họ nghĩ rằng là họ cool, họ hay, nhưng thật ra không, họ không có phát triển lên, và họ cũng không giúp cho team của họ học được gì mới cả. Thì cái cách suy nghĩ đó bây giờ mình nói nó giống như là một cái gì đó mà riêng biệt cho CD. Thì ở cái lứa mà giống như mới vào ngành đi, có những cái suy nghĩ nào mà em thấy nó cũng là tiêu cực không? Mà nó không giúp cái team bên cạnh họ và phiên trên họ để làm tốt hơn. Thường khi mà đụng tới những cái câu hỏi theo kiểu là những cái bạn young creative, những cái thế hệ trẻ bây giờ Sơn cũng sẽ thấy hơi ngại ở chỗ là bây giờ nếu mình nói cái điểm này đúng không, cái bạn làm sao lên CD cái lúc này nó chửi mình đó. Mình nói theo cách xây dựng thôi phải không? Nãy giờ xây dựng thôi. Rồi Sơn thấy có một điểm thế này nè, nó làm Sơn suy nghĩ nhiều. Lý do mà Sơn phải suy nghĩ nhiều là bởi vì Sơn vừa bực chuyện đó, nhưng Sơn cũng nghĩ là có cái nào mình bực vì mình già không ta. Rồi là ở chỗ này nè, đó là cái thời mà trở lại thời mà Sơn với anh Tùng mới vô nghề đi ha. Thời đó mình dành rất nhiều thời gian và năng lượng và sức lực vô cái work, respect the work, đúng không nào? Giống như là BBDO họ có một cái motto là the work, chẳng hạn như vậy, đúng không nào? Đó. Thế là mình dành rất nhiều thời gian cho nó, mình suy nghĩ, mình về nhà mình cũng suy nghĩ chẳng hạn như vậy, nên là như thế. Rồi, nhưng mà thời buổi này các bạn mới vô ngành thì họ lại nghĩ khác. Họ hay nói rằng tụi em tôn vinh work-life balance, đúng không nào? Cái work này dù em thấy nó hay, nó cool thế nào đi nữa, nó cũng không thể nào là cả cuộc sống của em được. Như vậy em phải thế này, phải thế kia. Như vậy những lúc đó bản thân Sơn hay lúng túng. Sơn ví dụ đi, cái thời mà thời đó đi ha, Sơn nhớ lúc mà mình vô thì CD nói là ok, ngày mai mỗi bạn quay lại với anh 20 idea. Nhưng mà nếu thời nay nếu mà Sơn nói câu đó với các bạn làm cùng với Sơn họ sẽ được đầu dạ. Qua hôm sau mọi người cho Sơn không tới 5 idea. Nhưng mà họ sẽ nói rằng không, em đã nghĩ kỹ lắm rồi nên em chỉ đưa cho 5 idea hay nhất, kiểu như vậy. Đó, nhưng mà Sơn cũng không dám nổi điên lên. Đó thì đơn giản là vì hiện nay thì họ có mọi người Sơn cảm giác mọi người có nhiều việc để làm, có nhiều cái để coi hơn. Như vậy thì nên cái điều mà nó làm Sơn suy nghĩ là thế này nè, đó là chính khi mà mình không đổ nhiều công sức vô việc nghĩ idea và tìm tòi những cái mới những cái câu trả lời của mình thường là những cái nó sẽ cũ rồi, chẳng qua mình đang diễn dịch nó một cách khác thôi. Thấy hơi lười biếng một chút, đúng không nào? Tuy nhiên đâu là cách tốt nhất để motivate, để động viên những bạn đó nhỉ? Bởi vì thật ra cái lý lẽ là work-life balance nó cũng đúng, cho nên mình cũng không dám nói gì nhiều hơn. Nên bây giờ Sơn chỉ nói là qua ngày mai thì mấy bạn cho Sơn 5 idea nha. Rồi sao mấy bạn đưa Sơn một idea thì sao? Nếu mà Sơn đưa hỏi 5 idea rồi mấy bạn đưa một idea thì sao? Nếu đưa idea thứ nhất là Sơn sẽ cố gắng kìm ném cơn giận lại nha. Trong lòng thì giận, nhưng mà nếu mà giận ra thì mình thấy kỳ quá, thì Sơn sẽ buộc phải question, phải challenge cái idea rất là nhiều. Bởi vì chắc chắn luôn, thường chỉ đưa một idea thường nó không hay. Đó, nó là những sự chấp vá thôi. Đó, xong sau đó là em đã nghĩ tới là ok, còn hướng này chưa, còn hướng kia chưa, cái idea em trên bàn nè, sao anh thấy nó giống cái này, giống cái kia vậy. Vì sao em lại đưa cho anh cái idea này. Đó, sau cái suy nghĩ đó nó không xuất phát từ cái đề về ta, cảm giác như nó hơi chung chung quá. Đó, chỉ cần vài câu hỏi thì thôi, thì tự nhiên bạn đó sẽ biết là bạn đó cần phải nghĩ thêm rồi. Tuân muốn hỏi ngược một tí là có khi nào hồi xưa mình mới hiểu sai về work-life balance không? Có nghĩa là hồi xưa khi mà CD 5 giờ chiều, 6 giờ chiều nói mình là ngày mai đưa 20 idea, có khi nào lúc đó mình đang sai và mình đang duy trì một cái văn hóa làm việc không có healthy không? Có khi nào mình là người sai? Tuân không có nói là cái bạn mà Sơn đang diễn tả là đúng hay sai, nhưng mà Tuân nghĩ đôi khi hồi xưa mình sai, đôi khi hồi xưa mình làm việc quá nhiều hay không? Sơn nghĩ sao? Rồi, câu hỏi này là câu hỏi rất nên hỏi. Rồi, Sơn cũng hay nghĩ tới ngày xưa rồi, và Sơn thấy trong những cách làm việc của mình ngày xưa đi, chắc chắn là nó có điểm sai.
đúng nè. Bởi vì nó có một thực tế là gì, nếu duy trì cái việc làm đó hoài á thì mình sẽ bị mình bị bào quá, mình bị cạn kiệt, mình bị burn out, đúng nè. Vậy rồi cho nên là thật ra từ khi mà Sơn làm riêng và làm với nhóm á, Sơn chưa bao giờ lặp lại đúng cái chuyện đó cả, bởi vì Sơn thấy nó quá tàn ác. Đúng nè. Bởi vì rõ ràng là các bạn đó cần có thời gian ra ngoài kia để trải nghiệm một cái gì đó, đúng nè, để có thêm được những cái hiểu biết khác, ít nhất thời gian đọc cuốn sách chẳng hạn như vậy, đúng nè. Rồi tuy nhiên á là Sơn nghĩ mọi thứ á, cái chuyện mà mình cân bằng lại nó cũng không có nghĩa là mình trở nên hời hợt với mọi thứ đó. Nên Sơn nghĩ cái mà Sơn đã thấy khó chịu ở đây á, đó là mọi người đang không hiểu sao nữa, mọi người nhìn vô cái tầm quan trọng của idea, của concept, cái gọi là communication, mọi người đang nghĩ nó quá đơn giản. Có nghĩa là nếu mà mình không có nhận trước á, thì sau một ngày á, khả năng rất cao là chúng ta sẽ nhận được những idea kiểu như sau. Dạ, idea của em là tụi mình dùng KOL gì ở đây, đúng không nào? Rồi, em có idea này nè, idea của em nó là chúng ta giảm giá đi, chẳng hạn như vậy đó. Hay là idea của em là cái packaging này xấu, mình design lại đi, chẳng hạn như thế. Có nghĩa là nó đúng rồi, idea của em là chúng ta làm cái MV chẳng hạn như vậy đó. Thì như vậy thì rõ ràng nó không đâu tốt đâu, đúng nè. Đó cho nên cho Sơn nói rõ chút xíu, đúng là mình muốn cái idea nó tốt hơn, ít nhất là idea của mình tốt hơn đợt trước, cũng như tốt hơn những cái idea đến từ phía đối thủ của mình. Nếu vậy mình phải hiểu rằng mình phải thật sự dành thời gian và suy nghĩ cho nó, chứ không phải chỉ một vài cái nét nghĩ phân phớt hay phiên phiến được như vậy đó. Không nhất thiết mình phải dành hết cả ngày của mình cho nó đâu, nhưng mà phải dành nhiều thời gian hơn hiện tại. Hồi nãy Sơn nói một cái mà khá interesting đối với Tuân, là Sơn lấy cái điển hình của một CD không hiệu quả, và Sơn nói cái yếu tố mà làm không hiệu quả là bạn đó quá tin vào thực nghiệm, hay là trải nghiệm hả? Kinh nghiệm. Cái kinh nghiệm của mình. Cái kinh nghiệm của mình. Thì tôi muốn hỏi là giữa cái việc kinh nghiệm mà thực hành với những cái mà lý thuyết hay là những cái mà mình philosophy, những cái truyền bá của mình đi, thì Sơn á, là ở một cái vị trí mà Sơn làm cả hai. Nghĩa là Sơn cũng dạy workshop, Sơn cũng viết sách về ngành, và Sơn cũng thực hành luôn. Thì Sơn thấy giữa cái việc mà dạy người ta với cái việc mà tự làm á, nó khác nhau những cái điểm nào? Okay. Một trong những cái mà Sơn thấy, mình nói chuyện thú vị trước đi ha. Như vậy. Khi mà mọi người biết Sơn có đi dạy á, thường 10 người sẽ hết 9 người sẽ hỏi Sơn câu này nè. Sơn đi dạy hả? Đi dạy như vậy á, mình lặp đi lặp lại có chán không Sơn? Gần như ai cũng hỏi như vậy hết. Thực tế thì không. Chuyện đi dạy á, thật ra nó đòi hỏi idea, đôi khi còn nhiều hơn mình đi làm nữa. Tại vì sao? Mọi kiến thức mình có nè, sau đó mình trải qua một giai đoạn dài để thực hành mình va chạm, mình thắng và mình thua, và dần dần á, những cái kinh nghiệm đó nó internalize, nó vận vô mình hết trơn rồi. Thế là mình nên nhuần nhuyễn và mình phản xạ tốt hơn. Rồi thế là mình tưởng là khi đó mình sẽ dạy dễ, thật ra là không. Đó là khi mình muốn đi dạy tốt á, thì mình lại phải tìm cách để mình thoát ra khỏi cái personal experience, cái trải nghiệm cá nhân của mình, đúng không? Để mình nhìn lại, mình hệ thống thành một cái cách làm chung nhất có thể. Ví dụ như 3 bước, 5 bước, hay là những cách nghĩ để mình có thể hiểu cặn kẽ cái brief chẳng hạn như vậy. Sơn đang ví dụ một vài cái nội dung mà Sơn hay dạy thôi, đúng không? Đó thì việc đó cần thời gian. Thấy ngộ không? Nghe mình cần thời gian để có kinh nghiệm. Sao nó muốn đi dạy truyền lại, mình là cần phải có thời gian để lấy kinh nghiệm ở ra ngoài. Và việc đó nó đòi hỏi mình phải suy nghĩ. Và chưa kể sau khi mình có được rồi thì đâu là cách để có thể truyền đạt cho người ta hiểu cách tốt nhất. Có thể là một vài cái slide PowerPoint chăng, hay là một cái thực hành để người ta tự vỡ ra và người ta hiểu, đúng nè. Đó thì Sơn nói sơ qua một cái điểm mà Sơn thích nhất trong việc là mình vừa thực hành mà mình vừa đi dạy thôi ha. Rồi bây giờ mình nói qua chuyện nó khác nhau. Đó là có một điều mà Sơn luôn muốn, Sơn rất muốn học viên của Sơn hiểu, đó là khi các bạn đó đi học lý thuyết, nó giúp cho các bạn có được bức tranh tổng thể rõ ràng. Ít nhất tụi mình phải đi qua những điểm sau. Ví dụ như define issue đi, tìm ra vấn đề, rồi sau đó tìm cái insight, tìm cái approach chẳng hạn như vậy. Rồi thì khi nhìn vô lý thuyết mọi thứ rõ ràng. Rồi tuy nhiên trong thực tế thì đôi khi nó sẽ rất phức tạp. Có những lúc
trong cái bản thân cái đề bài của khách hàng nó đã có cái insight rồi, đúng nè. Đó thì phần khó còn lại nó nằm ở phía sau, chẳng hạn như thế. Đó, có nghĩa là thực tế thì nó đa dạng hơn, có khi nó còn dễ hơn lý thuyết nữa, nhưng có khi nó khó hơn lý thuyết. Và ngoài ra khi đụng với thực tế á, không phải là chỉ là công việc không, nó còn là mối tương quan giữa mình và những cái đối tượng khác nữa. Khi đó nó cần những cái skill khác của mình. Đó thì rõ ràng là nó sẽ phức tạp hơn. Đúng rồi. Đó thì một trong những lý do vì sao mà Sơn, thật ra cái việc dạy á, Sơn hoàn toàn có thể dạy nó full time luôn. Nhưng mà Sơn vẫn cố gắng duy trì cái việc làm nghề. Một phần là vì Sơn vẫn thích. Có nghĩa là ngay tới bây giờ rồi nha, nhận một cái đề bài, viết một cái tagline, một cái slogan gì đó đi, ngộ lắm, Sơn vẫn cảm giác sợ là mình viết không được, và cảm giác đầu óc mình trống rỗng như là lần đầu tiên mình nhận một cái brief vậy á. Đó thì nhưng bên cạnh đó cái việc Sơn vẫn duy trì việc là hành nghề á, Sơn không, nó giúp cho Sơn hoàn thiện cái bài giảng của mình hơn, đúng nè. Chứ nếu không thì bỗng nhiên một ngày nào đó mình nhận ra cái mình dạy nó không phải là cái người ta đang làm ngoài kia nữa, thì rất là buồn. Thì đó là cái mà Sơn đang ráng duy trì thôi. Cool. Có một cái câu mà nó hơi nó hơi khó một tí, là vì nó khá lớn so với cái scope của hôm nay mình nói chuyện. Nhưng mà hồi xưa ví dụ như nếu một công ty lớn họ muốn một cái slogan hay một cái tagline, họ sẽ đến một cái agency, đây là một cái công ty quảng cáo, và họ đặt hàng ở công ty quảng cáo đó làm sao đó đưa cho họ một cái slogan. Nhưng thực ra bây giờ họ có thể đi thẳng tới Sơn, phải không? Từ công ty lớn đến công ty nhỏ. Thì riêng trong cái phạm vi của copywriting á, còn chỗ đứng cho agency không? Nghe câu hỏi này muốn đi về. Em muốn đi về. Rồi ok. Rồi. Sơn nghĩ là vẫn còn chứ, đúng không nè? Bởi vì đơn giản thôi, lý do đơn giản thôi. Đặc biệt hay là 2 năm qua đi, 90% những cái dự án mà Sơn nhận nó chính là slogan. Những cái tagline ha. Có khi là viết mới hoàn toàn, có khi là đến từ những cái tập đoàn đa quốc gia, nghĩa là bên regional, bên vùng, họ mang về một cái platform nào đó, đúng không? Và họ cần phải có tiếng Việt thật tốt, đúng không? Tại vì câu tiếng Việt tốt nó mới truyền cảm hứng, cũng như nó là điểm tựa cho những cái phần còn lại của truyền thông. Như vậy. Rồi. Nhưng mà lý do mà Sơn nói nó vẫn agency vẫn chưa đứng là đơn giản thôi, là thật ra nha, Sơn vẫn làm nó mỗi ngày mỗi tháng thôi. Nhưng bây giờ nếu mà hỏi Sơn là có ai đó đang làm chuyên về copywriting như Sơn không á, thì Sơn không có nghĩ ra. Sơn nghĩ chắc có đó, nhưng có thể là mình không quen, mình không có tiếp xúc với nhau thôi. Thì ý Sơn nói là gì? Ngày nay mình rất dễ để tìm ra được một freelance content writer level senior như Sơn luôn nha. Nhưng thì bản thân Sơn thôi, Sơn không thấy có ai đi chuyên về copywriting như Sơn hiện nay. Đó là một. Thứ hai nữa, Sơn phải nói thiệt luôn, ok, Sơn yêu chữ nghĩa và Sơn rất thích công việc của mình. Sơn một cái job thì mình làm hết sức dĩ nhiên rồi. Tuy nhiên một trong những cái yếu điểm của Sơn đó là về phía Sơn, và ngay Sơn bây giờ cũng làm việc với team rồi, nhưng tụi Sơn là một group, một nhóm những copywriter. Thì khi mà mình mang một cái đề bài slogan đến với một agency, thế mạnh của agency đó là gì? Thứ nhất, họ có account, có service. Và thứ hai quan trọng hơn, thời buổi này cái service cũng không quan trọng lắm, đó là họ có planner. Họ có thể study market, họ có thể tìm hiểu thị trường rõ ràng hơn, rồi từ đó họ có thể chia sẻ xuống. Tóm lại là họ có thể cho cái bạn marketer đó một cái góc nhìn theo Sơn là strategic hơn. Còn giả sử như với Sơn đi, thì dĩ nhiên Sơn sẽ nhìn vô cái đề bài, dĩ nhiên vẫn phải tìm hiểu đó, nhưng cuối cùng rồi gì Sơn sẽ hướng tới những cái creative approach, những cái tiếp cận nó thiên về idea. Rồi từ đó mình sẽ siết lại thành câu hơn. Đó, cho nên là nếu hỏi Sơn là những câu này đằng sau nó có một cái planning, có một cái research, hay là có một số gì chứng minh hay không, thì nó hẳn là không có. Đó, cho nên thật ra nó cũng có pro and con thôi. Hồi xưa khi mà Tuân làm việc với Sơn, Sơn thường hay chia sẻ với Tuân là Sơn có cái mong ước là đi ra nước ngoài làm việc, phải không? Nhưng mà với một người base về tiếng Việt, viết tiếng Việt đi, thì nó là một cái rào cản để mình đi ra nước ngoài, tại vì tiếng Anh mình nó hạn chế, right? Thì thực ra ở nhà rất có nhiều bạn đang ở trong cái tình trạng này, có nghĩa là có mong ước đi làm việc ở nước ngoài, sống ở nước ngoài. Tuy nhiên tiếng Anh bạn hạn chế. Thì ở đâu đó là cái cán hay là cái gì đó để bạn đó có thể đưa mình qua nước ngoài để làm việc? Câu này làm sao có thể trả lời được nha. Tại vì bản thân Sơn cũng chưa có làm được chuyện đó nữa. Như vậy ha. Hoặc là những người mà Sơn biết đi, mà kiểu trong cái cương vị của Sơn mà có cơ hội ra nước ngoài để làm việc. Rồi. Thứ nhất, như chúng ta đều đã biết, nếu mà bạn đi theo hướng
art thì nó sẽ rộng cửa hơn nhiều. Dĩ nhiên cạnh tranh vẫn ghi gớm nha, kiểu vậy ha. Rồi thì ở đây mình tạm không nói tới. Ngoài ra Sơn thấy á, những bạn copywriter hay là writer nói chung đi mà có cơ hội ra nước ngoài, theo như hiểu biết của Sơn á, Sơn thấy đa phần họ sẽ ra nước ngoài theo con đường của planning, kiểu vậy. Có nghĩa là họ phải tương đối hoàn thiện cái tạm gọi là cái kỹ năng về mặt nghĩ chiến lược của mình, đúng nào đó, thì khi đó họ sẽ dễ đi hơn. Tại vì sao? Copywriter, câu chữ của copywriter viết á, bên cạnh cái việc mọi người thấy là nó trau chuốt, nó sắc bén, nhưng thật ra một câu mà để nó mạnh, một câu để nó có thể chạm được người khác á, nó đòi hỏi một cái background, một cái phong văn hóa rất là tốt. Như vậy cho nên á, giả sử như Sơn đi, giả sử như IELTS của Sơn 9 chấm writing 8 chấm luôn nha. Nhưng mà Sơn dám cá rằng vẫn có rất nhiều những cái câu đùa hay là những cái cultural reference mà Sơn không hiểu được nếu như giả sử Sơn ra nước ngoài làm việc chẳng hạn như vậy đó, nên thật ra nó cũng có hạn chế như vậy. Thì chắc Sơn chỉ dám trả lời đến đó thôi, bởi vì thật ra bản thân Sơn cũng có ý định đó, nhưng Sơn cũng chưa có làm được cho bản thân mình. Sơn còn ý định đó không, hay là với cái sự coi như là thành đạt của Sơn ở Việt Nam đi, mình thấy đủ rồi, mình không cần ra nước ngoài nữa? Ok. Thứ nhất là chưa thành đạt nha. Chưa có thành đạt. Thành đạt của Sơn. Ok. Rồi. Thật ra cũng chưa có dịp tâm sự nhiều chuyện này ha. Nhưng mà thật ra nhất đặc biệt là từ khi Covid xảy ra, nó thay đổi Sơn nhiều thứ lắm. Ngay cả trước Covid á, Sơn có làm hồ sơ đi học để apply học bổng như vậy, và Sơn được nha, Sơn học bổng luôn. Sơn đùng cái Covid nổ ra như vậy. Sơn nhớ nếu đợt đó Sơn đi cái học bổng đó thì Sơn đã đi từ tháng 10 năm ngoái rồi. Đấy. Thì lúc Sơn nhận được là tháng 7 như vậy. Xong cùng nghĩ lại thì lúc đó dịch nó cũng, lúc đó mọi người nói là nó có xuống rồi, nhưng mà Sơn cũng thấy sợ quá như vậy thì Sơn cũng không đi, mà đúng thiệt anh như vậy đó, thì Sơn không đi, và tới giờ Sơn thấy đúng rồi. Tuy nhiên á, nhờ cái Covid đó, nó khiến cho Sơn suy nghĩ là nhiều thứ. Và hiện nay bản thân Sơn thì nếu giả sử như có cơ hội ra nước ngoài á, chắc Sơn sẽ trăn trở trong việc nhận cái offer đó rất là nhiều luôn á. Lý do là vậy nè, càng ở đây chiến đấu làm việc mọi thứ á, bên cạnh cái việc là mình đã base ở đây quá lâu và hiện nay mình đang có lớp học nè, mình đang có khách hàng, tất cả mọi thứ, thì cái chuyện đó thì tốt không nói rồi đi. Bản thân Sơn vẫn còn ham học lắm. Sơn vẫn tin rằng khi ra nước ngoài ở thì mình Sơn sẽ học rất là nhiều điều. Tuy nhiên á, cái điều ở đây, cái đam mê của Sơn là Sơn vẫn muốn tiếp tục create something. Sơn muốn tạo ra cái gì đó mới đó, và càng lúc Sơn càng thấy á, bây giờ nói về mặt chữ nghĩa đi, cái vậy, về mặt copywriting đi, thời buổi này đâu có nhiều người dành nhiều thời gian để viết ra những câu copy tiếng Việt hay nữa đâu, đúng không nào? Bây giờ thì người ta sẽ bắt trend cho lẹ tất cả mọi thứ, hay là viết những câu dơ vần chẳng hạn như vậy đó. Rồi ngoài ra về mặt idea đi, bản thân Sơn cũng muốn đóng góp nhiều hơn những cái idea mà nó mang đậm tính văn hóa hơn. Như vậy đó là những thứ mà hiện nay Sơn thấy Sơn làm được hơi thôi, chứ cũng chưa đủ trọn vẹn đâu. Như vậy nên tóm lại ha, Sơn đang thấy ở đây nè, bỗng nhiên càng lúc càng có nhiều cơ hội hơn. Rồi, những thứ mà nó đang có sẵn trong mình, những thứ mình đã trau chuốt suốt mười mấy năm qua, nó vẫn chưa đạt được tới đỉnh, và mình vẫn có thể làm được nhiều thứ. Chưa kể là mình còn có thể truyền đạt nó lại cùng với những người đồng đội của mình, những học viên của mình nữa đó. Và Sơn thấy nhiều việc hay ho để làm quá đó, cho nên là cái việc ra nước ngoài bỗng nhiên nó không còn hấp dẫn trong Sơn nữa như ngày xưa. Như vậy. Mỗi người ta thường nói kiểu mỗi người trong cái career của họ sẽ có 3 act. Tôi không biết tiếng act là tiếng Việt là gì. Giống như trong một cái kịch á, thì nó sẽ có 3 act, mở màn 3 hồi. Thì chắc là mình đang ở trong hồi 2, phải không? Của career của mình, hay là hồi 1? Nhưng mà hồi kế tiếp của Sơn sẽ là gì? Có nhiều người họ lên đỉnh cao thì họ sẽ mở công ty riêng, ví dụ như vậy. Hoặc là nếu mà họ đã mở công ty riêng, họ đã giàu rồi thì họ nghỉ hưu. Đó là cái hồi 3 của họ. Họ đi travel the world. Thì Sơn, cái hồi kế tiếp của Sơn là gì? Sơn nghĩ Sơn là kiểu rất là hay suy nghĩ về tương lai. Kim ngu Taurus. Như vậy. Thì Sơn cũng hay Sơn suốt ngày đặt câu hỏi đó thôi. Chà, bây giờ năm nay thì Sơn 33-34 tuổi rồi. Sơn tự hỏi là
35 thì sao, 40 thì sao, mình có đi dạy nữa không, rồi 45 50 thì sao, chẳng hạn như vậy. Sơn hay đặt câu hỏi như vậy lắm. Như vậy thì Sơn biết một điều, nó sẽ không có trong cái tương lai đó đâu á, đó là Sơn không muốn mở công ty quảng cáo. Đó. Sơn nghĩ nếu sau này mình phát triển tiếp thì thứ nhất nha, Sơn sẽ cố gắng đào tạo nên những cái bạn copywriter thật là giỏi các bạn. Đơn giản bắt đầu từ những bạn đang làm việc cùng với Sơn hiện tại nè ha. Rồi mảng thứ hai một trong những cái mơ ước của Sơn mà Sơn mong rằng mình có thể làm được trước năm 40 là Sơn muốn xây dựng tạm gọi là lý thuyết đi cho copywriting tiếng Việt. Đúng nè. Bấy lâu nay khi nói tới copywriting, chúng ta sẽ rất hay reference, tìm về những cái quảng cáo kinh điển của nước ngoài, ID mọi thứ chất chơi ok hết. Tuy nhiên nếu vậy khi bắt đầu bằng tiếng Việt thì nó làm sao? Tại vì tiếng Việt và tiếng Anh của mình thấy vậy chứ nó không giống nhau nhiều. Mà Sơn nghĩ các ngôn ngữ nào cũng vậy thôi, đúng không nào? Nó sẽ có rất nhiều những cái tiếng Việt có nhiều đặc nét không thấy được ở tiếng Anh. Đó, như vậy mình là người Việt, khi mình tiếp cận với truyền thông và mình nghĩ một cái idea, có được cái ý rồi thì mình chấp bút mình viết như thế nào. Rất nhiều câu hỏi cần phải giải đáp vào những cái khâu đó. Đúng không? Đó thì Sơn lý do mà Sơn muốn làm chuyện đó là vì Sơn có một cảm giác nếu Sơn không làm thì không ai làm cả. Đúng không nè? Tới bây giờ mình vẫn đang học cách viết copy theo kiểu nước ngoài và ứng dụng của nó có, nhưng Sơn thấy nó cũng không nhiều lắm. Đó thì đó là cái mà Sơn không mỏi làm được. Còn cái format, cái platform của nó là gì như thế nào thì Sơn vẫn đang suy nghĩ. Cũng có thể nó sẽ là một cái công ty đó, nhưng mà nó biết đâu có thể làm Sơn sẽ một cái publisher chẳng hạn như vậy. Hay là một cái academy. Cũng là một cái mà Sơn đang làm rồi phải không? Là workshop nhưng mà mở rộng hơn nữa. Có thể là vậy. Nếu bây giờ Sơn có cái cỗ máy đi ha, đi về lại 10 năm trước, 12 năm trước, với cái đầu óc suy nghĩ bây giờ và những cái kiến thức mà Tồn được tới bây giờ, thì Sơn sẽ làm gì khác không? Suy nghĩ liền. Rồi, mắc cười lắm. Cách đây 12 năm về trước đi ha. Rồi, thì Sơn thấy mắc cười là vậy nè. Khoảng thời điểm đó Sơn đã đứng trước một cái ngã ba rồi. Là gì nè? Khi đó trong tay Sơn luôn chính xác là trong hộp mail là có hai offer. Có hai offer. Một là đi phía agency, nhưng chỉ làm freelance thôi. Và hai là probation ở một công ty, nhưng mà khi đó làm phòng marketing với khách hàng, địa ốc, như vậy. Cho nên thật ra Sơn hay nghĩ trở lại cái thời mới tốt nghiệp đi, nếu như mà hồi đó sao mà ghen ghê ha, tự nhiên lại đi chọn cái hướng một cái offer freelance thôi, có 2 tháng đó, nhưng mà mình vẫn chọn vì không sao, lúc đó thấy chắc làm MC vui hơn. Rồi thế là lúc đó Sơn không chọn cái hướng client. Sơn còn nhớ lúc đó phải gọi điện thoại cho bên kia xin lỗi là mình không đến phỏng vấn được, nhưng là Sơn không đến phỏng vấn bên công ty ốc đó luôn đó, Sơn đi vô luôn đó. Thì bây giờ nếu cho Sơn chọn lại thật ra nha, Sơn cũng sẽ không chọn offer kia đâu. Xin lỗi rồi. Sơn vẫn sẽ nhận cái offer bên nhánh agency của tụi mình và nếu mà Sơn làm khác đi, đúng không, Sơn sẽ làm ở những công ty khác, có thể sẽ nhảy nhiều hơn nữa để học hỏi thêm những agency khác, cách nghĩ khác, gặp những người sếp khác. Sơn tới bây giờ Sơn vẫn thấy mình hợp với thế giới creative hơn rất là nhiều. Thực ra Sơn đã làm hầu hết tất cả agency ở Sài Gòn rồi thì còn cái agency nào nữa Sơn? Bây giờ mình liệt kê những cái agency mà Sơn làm đi ha. Okay. Rồi Lô. Gì nè, cái hồi nãy Sơn nói là cái offer freelance 2 tháng là đầu tiên hết. Cái agency đầu tiên mà Sơn bước vô là Ogilvy One. Bên Ogilvy thì Sơn nhớ nha, thời đó Ogilvy One mới thành lập thôi. Một phòng như vậy Sơn thấy mới có ngồi phân nửa phòng mà còn rất nhiều bàn ghế trống. Bàn ghế trống ở đây là bàn ghế mà với là đang được còn bắt nha, nghĩa là chưa mở cái này nọ luôn á. Như vậy đó thì sau 2 tháng đó, xong sau đó thì Sơn mới qua Lô. Đó thì làm chính thức ở Lô. Rồi sau đó Sơn qua Phoebus. Rồi từ Phoebus thì Sơn qua Chuo Senko. Như vậy Sơn học được rất nhiều bên thế giới của AC Nhật. Rồi từ đó Sơn qua Ray. Ray tiếc là bây giờ Ray không còn nữa. Rồi từ Ray Sơn qua Saatchi. Sơn ở Saatchi 2 năm hơn. Thì đó 8 năm là như vậy. Rồi sau đó thì Sơn làm freelance tới bây giờ 4 năm. Như là còn thiếu JWT. Còn thiếu nhiều lắm. Purpose Group. Đã làm chưa? Chưa làm. Dentsu Radar by agency.
Có cái câu hỏi nào mà Sơn nghĩ là những bạn ở nhà sẽ thấy hữu ích, hoặc là những cái người mà có thể dùng một cái dịch vụ như là Sơn của Sơn sẽ thấy hữu ích mà Tuân chưa có cơ hội hỏi không? Mà người ta thường không hỏi. Ví dụ như Tuân sẽ không hỏi là ý tưởng đến từ đâu, tại không ai biết hết. Ví dụ như là Sơn charge bao nhiêu tiền. Ý anh đang làm cái chia sẻ cuối cùng đó hả? Để mình ok. Wrap up câu chuyện này. Ok. Sơn nghĩ nếu mà có một cái chia sẻ cuối cùng dành cho từ các bạn trẻ đến những cái bạn mà làm phía client hay là thậm chí là business owner đi ha, chẳng hạn như vậy á, một điều thôi, đó là Sơn mong mọi người tin vào tiếng Việt hơn là vậy nè. Sơn thấy có một căn bệnh trầm kha mà đặc biệt là 3-4 năm qua Sơn thấy rất nhiều luôn đó, đó là mình là người Việt, nguyên đội mình là người Việt, sếp mình là người Việt luôn, hay là mình cùng nhau ngồi nghĩ idea, mình nghĩ bằng tiếng Anh, rồi cùng nhau mình chốt, mình vui vẻ mình chốt một câu tiếng Anh, ý là người Việt không nha, rồi cái qua hôm sau mình cùng nhau nhìn câu tiếng Anh đó, mình tìm cách dịch ra tiếng Việt. Và bình thường mình dịch rất dở. Sau dịch dở ra xong cái mình ngồi mình nói gì nè, ê công nhận tiếng Anh nó cool quá, ê công nhận tiếng Anh nó premium quá, nó sang quá, ê sao viết tiếng Việt nó dở liền ta. Đúng không? Đó thì Sơn thấy là đó, tiếng Việt á, nó có sức mạnh của riêng nó. Cuối cùng rồi á, mình là người Việt ha, thì ai đó nói một câu tiếng Việt hay nó mới thực sự chạm tới mình. Bản thân Sơn cũng coi nhiều phim nước ngoài nào mọi thứ, Sơn thấy hay chứ không có gì hết á. Đó, nhưng mà Sơn dám cá luôn, một câu chữ tiếng Việt hay á, nó chạm và khiến mình nhớ một cách rất tự nhiên. Rồi, tuy nhiên hiện nay á, thì bà con đều đang Sơn thấy đang tôn sùng tiếng Anh quá. Sơn thấy tiếng Anh hay nha, kiểu vậy, không có gì hết á. Nhưng mà mọi người rất hay vì cái sự thân thuộc với tiếng Việt, thế là mọi người đâm ra khinh thường đó. Mọi người cứ nói rằng cái chữ này trong tiếng Anh hay thế, sao dịch ra tiếng Việt không hay bằng nhỉ? Đó, thì những cái đó Sơn thấy nó hơi ngược. Đó, bạn nghĩ như vậy nhưng bạn lại đòi viết tiếng Việt hay. Đó thì Sơn thấy nó rất là khó. Đó, và Sơn thấy buồn á, tiếng Việt là gia tài ông bà mình để lại. Đúng không? Mình chưa hiểu nó hết. Vì sao mình đã chê bai nó? Đó, thì đó, Sơn chỉ chia sẻ như vậy. Tuân đồng ý 100% với cái việc là mình phải xuất phát từ tiếng Việt, Vietnamese first ấy. Nhưng mà Tuân có muốn pick up cái này, cái mạch chuyện này một tí. Là hồi xưa ấy, Tuân có một ông CD, ông có nói là đến cái ngày á, mà Việt Nam có CD là người Việt Nam á, thì họa may work của mình mới là tầm cỡ thế giới. Tại vì nó đến từ văn hóa của mình, nó đến từ ngôn ngữ của mình. Tuy nhiên đến bây giờ Tuân thấy cũng có khá nhiều CD Việt Nam, nhưng mà mình có thể nói là quảng cáo của mình cũng đang đến đường quốc tế thôi, chưa có phải là trên sàn quốc tế. Thì Sơn thấy cái mâu thuẫn đó đến từ đâu? Mình đã có người Việt, CD Việt nha, hay là chỉ vì là họ đang tôn sùng tiếng Anh thôi, hay là có những cái khác không? Sơn nghĩ là có những cái khác lớn hơn chứ, đúng không nào? Nhưng chắc chắn cái vụ mà ngôn ngữ là có nha, đúng không nào? Ngôn ngữ một phần nào nó chi phối cách nghĩ của mình. Nhưng mà ngoài ra á, thì anh tôi cũng biết rồi đó, mình có idea hay thì sao chứ, nó chỉ là một cái dòng suy nghĩ ở trong đầu mình thôi. Mình muốn có ai đó biết thì cái idea đó nó phải được phát biểu ra một cách hay, chứ idea hay nói ra dở thì nó sẽ dở. Đúng nè, đó cho nên là có những lý do lớn hơn ha, nhưng mà Sơn vẫn thấy ngôn ngữ là một lý do quan trọng. Rồi, Sơn nghĩ lý do thứ hai á, đó là Sơn thấy chúng ta còn sợ cái mới quá. Có nghĩa là mọi khi ai đó đưa chúng ta những cái idea mà nó hườm giống những cái trong quá khứ, chúng ta thấy vui, chúng ta thấy thú vị. Còn ai đó mang tới cho mình những cái cách nghĩ thật sự mới, lạ, chứ bây giờ làm á, thì chúng ta sẽ thấy sợ. Và chúng ta sẽ bắt đầu núp. Chúng ta núp theo những cái gì? Chúng ta núp sau cái gọi là brand guideline, chúng ta núp sau cái gọi là brand equity. Cái này không phải là brand equity của chị nha, như vậy. Chúng ta núp sau cái chuyện là cái này không có thực thi được đâu, đúng không nè? Đó, chúng ta núp sau rất nhiều thứ. Đúng không? Hoặc là sao ta? Nếu không núp thẳng thì sẽ núp từ từ. Chẳng hạn như ok được hay đó, xong dần sau mỗi vòng á, người ta sẽ gọt đi cho nó bớt sharp, cho nó bớt sắc cạnh lại. Idea này hay nè, nhưng nó hơi negative quá, mình lật lại cho nó positive đi, chẳng hạn như vậy. Đó, chẳng hạn như vậy. Đó, thì Sơn nghĩ đó là một trong những lý do lớn á. Một trong những cái khó khi mình làm creative, làm artist thì không nói rồi ha. Còn khi mình làm creative, mình còn ở trong một cái guồng công việc thì sao?
mọi cái idea của creative á, nó luôn phải được một bên nào đó validate, một bên nào đó approve, một bên nào đó duyệt cho mình, một bên nào đó hey ok mới được. Đó thì giả sử như có một bên cố gắng thôi, còn bên kia họ vẫn đang hơi ngại làm thử những cái mới á, Sơn thấy cũng khó. Sơn nói cái này á không phải là để đổ thừa ai cả. Sơn nghĩ là mọi thứ phải từ từ mình cùng nhau đi lên thôi. Bởi vì á, thật ra những bạn client, những bạn marketer á, họ có rất nhiều áp lực khủng khiếp. Ha, kiểu vậy. Đó cho nên là đứng từ một phía nói qua thì dễ mà. Chứ thật ra Sơn nghĩ nếu Sơn ở trong bên phía client nhiều khi Sơn còn hơn gì nữa. Đúng ha. Rồi thì tóm lại cái câu hỏi của Tuân ha. Sơn nghĩ mình sẽ có nhiều cái work tốt hơn, thú vị hơn khi có ai đó, nhất là bên phía, nhất là những người đầu tư đi ha, những cái investor cho dự án đó đi, người ta dám ngớ ngẩn hơn, người ta dám be silly hơn, người ta dám làm thử cái gì mới xem có chết không. Chứ còn một khi á, mà đã không tin vô cái mới rồi, khi mình không tin á, mình sẽ liên tục rational, mình sẽ liên tục be rational, mình nghĩ này cái kia thì cũng sẽ có một cái lý do để giết nó thôi à. Thì Tuân có cái test cuối cùng cho Sơn. Cái này để coi thử Sơn có thực sự phải là copywriter. Bây giờ Tuân sẽ hỏi Sơn ha, cái slogan của 5 thương hiệu Việt Nam. Và nếu mà Sơn đoán đúng 5 cái á, thì Tuân sẽ đưa Sơn 100.000. Ok. Rồi ha. Slogan của Pepsi là gì? Trả lời coi. Bây giờ hả? Bây giờ. Slogan Pepsi không biết à? Không biết. What? Không biết. Ok, cứ mỗi câu đúng là 20.000. Rồi, được chưa? Ok. Coca-Cola. Không biết luôn. What the fuck? Em lấy câu trả lời giùm anh đi. Pepsi, Coca-Cola. Ok. Gojek. Trời ơi. Mày thấy vậy? Feel nhịp sống, ok. Feel nhịp sống, ok. Cho đến chính nha, Feel nhịp sống nó chỉ là một cái campaign line thôi, không phải tagline. Ok, good. Tagline mà mọi người sẽ sớm được thấy thôi. Ok. Tagline của VinFast là gì? Trời ơi. Không biết luôn. Copywriter. Tagline của Vietcetera là gì? Có hả? Có. Xin lỗi Vietcetera. Fail rồi. Ok, 1/5. Của Pepsi là gì? That's what I like. That's what I like? Yeah. What? Really? Is it new? Not a tagline, right? Yeah. Yeah, tagline. Bây giờ hả? Yeah. Okay, apparently it's that's what I like. Còn Coca-Cola? Coca-Cola. Drink the feeling, phải không ta? Let me see. Ở Việt Nam mình thì drink the feeling nó là gì ta? Đó là uống cùng cảm xúc. Uống giống hả? Yeah, Ok. yeah. Ok. Của Vietcetera là local stories for a global audience. Ok. Rồi, sẽ nhớ. VinFast không biết đâu à? Mãnh liệt tinh thần Việt Nam. Mãnh liệt tinh thần Việt Nam. Em rất mừng. Sợ rất mừng là sao không biết đó nha. Sợ rất mừng là không đó. Ok, in my defense nha. 1/5 mà siêu fail. Sơn thấy á, thời buổi này, Sơn làm nghề tới bây giờ đi, brand nào mà có slogan mà sẽ không nhớ, chỉ đơn giản nó không đủ hay thôi. Coi chừng VinFast nghe cái này nha. Cảm ơn Sơn rất nhiều hôm nay đến đây để nói chuyện với Tuân và kiểu ôn lại chuyện xưa. Nói chuyện xưa nhưng thực ra Tuân có vài cái Tuân chưa bao giờ có cơ hội nói chuyện với Sơn, cho nên là hôm nay Tuân cũng học hỏi rất nhiều và hy vọng mọi người ở nhà cũng có được giá trị từ cái buổi nói chuyện hôm nay. Cảm ơn Sơn rất nhiều. Cảm ơn mọi người đã tune in cho MAD. Hãy nghe bản audio của MAD trên Spotify và Apple Podcast. Nếu có phản hồi hoặc gợi ý chủ đề, hãy email về mad@vietcetera.com.